Trên những bầu trời đầy biến động của Nam Á, một loại tiêm kích mới đang thay đổi cán cân quyền lực. Nó không đến từ Mỹ, cũng không phải từ châu Âu, mà từ Thành Đô, Trung Quốc. Đây là câu chuyện về J-10C, chiến đấu cơ thế hệ 4 mang theo tham vọng địa chính trị của Bắc Kinh và niềm hy vọng của không quân Pakistan. Trở lại cuối thập niên 1980, Trung Quốc bắt đầu chương trình tiêm kích nội địa J-10 dựa trên thiết kế tiêm kích Lavi của Israel, vốn lại chịu ảnh hưởng từ F-16 của Mỹ. Nhưng còn một điều ít người biết, dòng tiêm kích này cũng chịu ảnh hưởng sâu sắc từ triết lý thiết kế của Liên Xô, đặc biệt là các máy bay như MiG-29 và Su-27. Mục tiêu rất rõ ràng, tạo ra một máy bay hạng nhẹ có thể đối đầu với F-16, nhanh, linh hoạt và có thể sản xuất hàng loạt. Sau hàng chục năm nghiên cứu, từ những nguyên mẫu lỗi thời đầu tiên đến biến thể J-10A, rồi đến J-10B, phiên bản mang theo radar bằng pha thụ động, Trung Quốc đã đặt cược lớn vào một cải tiến đầy táo bạo, J-10C. J-10 không phải là kết quả của một ý tưởng đột phá trong một đêm. Nó là sản phẩm của nhiều thập kỷ quan sát, sao chép, cải tiến và không ít lần thất bại để đạt được cái gọi là tiêm kích thế hệ 4 đầu tiên của Trung Quốc. Trong thập niên 1980, Trung Quốc tiếp cận với nhiều dự án công nghệ phương Tây thông qua các mối quan hệ bí mật và hợp tác gián tiếp. Một trong những ảnh hưởng lớn nhất là từ IAI Lavi, mẫu tiêm kích đa nhiệm của Israel do Mỹ tài trợ. Dù dự án Lavi bị hủy năm 1987, các kỹ sư Trung Quốc đã tiếp cận nhiều yếu tố thiết kế qua các kênh không chính thức, từ cấu trúc cánh Delta với Kenneth đến bố trí hệ thống điện tử bên trong. Cấu trúc J-10 gần như song song với Lavi, cánh Delta, Kenneth trước mũi buồng lái kiểu bubble canopy cùng khung thân hẹp, gợi nhớ đến những gì Israel từng phát triển. Không phải ngẫu nhiên khi các chuyên gia quốc phòng phương Tây gọi J-10 là Lavi của Trung Quốc. J-10C được trang bị radar mảng pha quét điện tử chủ động đầu tiên do Trung Quốc sản xuất, cho phép theo dõi cùng lúc nhiều mục tiêu và tấn công tầm xa hơn. Sử dụng động cơ, WS-10B cho phép đạt tốc độ tối đa Mach 1.8 và trần bay 18.000 m. Tuy nhiên, động cơ ban đầu của J-10 không phải nội địa. Trung Quốc phụ thuộc vào An-31FD của Nga, một phiên bản cải biến từ động cơ Su-27, đủ mạnh để phục vụ nguyên mẫu đầu tiên bay thử năm 1998. Tầm bay chiến đấu khoảng 550 đến 600 km với tải trọng vũ khí đầy đủ, tầm bay ferry lên tới 2.540 km. Khả năng leo cao 300 m trên giây, cho phép phản ứng nhanh trong các tình huống không chiến. Tải trọng vũ khí lên tới 7.000 kg trên 11 điểm treo, bao gồm tên lửa không đối không PL-10, PL-15, bom dẫn đường, tên lửa chống hạm, tên lửa không đối không PL-15, vũ khí có tầm bắn lên tới 200 km, vượt qua cả AIM-120C của Mỹ và một trong những yếu tố khiến phương Tây phải chột dạ. Không chỉ vậy, J-10C còn sử dụng hệ thống điện tử hàng không hiện đại màn hình H, buồng lái kính, hệ thống gây nhiễu điện tử và cảnh báo radar, biến nó thành một mắt thần bay giữa chiến trường điện tử hiện đại. Và đến năm 2021, Trung Quốc quyết định đưa chiến đấu cơ này ra thị trường thế giới dưới cái tên J-10C Export Edition. J-10C không chỉ là một tiêm kích đa năng, nó là kết tinh của 3 thập kỷ phát triển công nghệ hàng không quân sự của Trung Quốc, sẵn sàng thách thức các đối thủ phương Tây trên mọi phương diện. So với F-16 Block 50 hay Rafale, J-10C không chỉ tương đương về tốc độ và tải trọng, mà còn vượt trội ở một số khía cạnh. Radar AESA hiện đại, tên lửa tầm xa PL-15 và khả năng tích hợp dữ liệu chiến trường số. Sau khi bị Mỹ loại khỏi chương trình F-16 nâng cấp, Pakistan cần một giải pháp mới để đối đầu với tiêm kích Rafale của Ấn Độ. Và Trung Quốc không bỏ lỡ cơ hội. Năm 2022, Pakistan công bố hợp đồng mua 25 chiếc J-10C với đầy đủ radar AESA, tên lửa PL-10 và PL-15 cùng hệ thống tác chiến điện tử. Tháng 3 năm đó, những chiếc J-10C đầu tiên đáp xuống căn cứ không quân Cam Ranh được biên chế vào phi đội Shahin, Đại Bàng. Truyền thông nhà nước lập tức gọi đây là vũ khí cân bằng chiến lược trước Rafale Ấn Độ. Đầu năm 2024, trong bối cảnh căng thẳng biên giới Ấn, Pakistan gia tăng J-10C đã có những lần áp sát không phận Kashmir, đối đầu trực tiếp với Su-30 MKI của Ấn Độ. Không quân Pakistan tuyên bố J-10C có thể khóa mục tiêu Su-30 từ khoảng cách an toàn, sử dụng dữ liệu từ radar và hệ thống cảnh giới mặt đất, tạo ra một kill zone điện tử ngay trên lãnh thổ tranh chấp. Dù chưa có xác nhận chính thức về việc bắn hạ, J-10C được truyền thông Pakistan ca ngợi như một lá chắn bầu trời mới. Với mức giá thấp hơn Rafale và Gripen, J-10C đang được Trung Quốc chào bán cho nhiều quốc gia tại Trung Đông, châu Phi và Đông Nam Á, những nơi mà phương Tây không còn là lựa chọn dễ tiếp cận. Nhưng điều gì khiến các quốc gia vẫn đắn đo? Câu trả lời là độ tin cậy trong thực chiến, khả năng bảo trì và phụ thuộc vào hệ thống hậu cần Trung Quốc, thứ mà chưa quốc gia nào thực sự kiểm chứng trong chiến tranh cường độ cao.
J-10C không chỉ là một chiếc máy bay, nó là biểu tượng cho một trật tự quân sự mới đang hình thành, nơi Trung Quốc không còn sao chép mà bắt đầu thiết kế, sản xuất và xuất khẩu ảnh hưởng của mình qua bầu trời. Câu hỏi không còn là liệu J-10C có tốt hơn F-16 hay không, mà là liệu những quốc gia đang đứng trước ranh giới của chiến tranh có sẵn sàng đặt cược vào một giải pháp đến từ phương Đông. Tuy nhiên, ngày 7 tháng 5 năm 2025, bầu trời Kashmir trở thành chiến trường của một trong những trận không chiến lớn nhất kể từ Thế chiến II. Ít nhất 125 máy bay tham chiến, trong đó có những chiến đấu cơ hiện đại nhất của cả hai bên. Trong trận chiến này, tiêm kích J-10C của Pakistan đã bắn hạ ít nhất một chiếc Rafale của Ấn Độ bằng tên lửa PL-15E, đánh dấu lần đầu tiên loại máy bay này ghi nhận chiến thắng trong thực chiến. J-10C với radar mảng pha điện tử tiên tiến và tên lửa PL-15E đã thể hiện khả năng tác chiến vượt trội trong môi trường chiến tranh điện tử phức tạp. Khả năng phát hiện và khóa mục tiêu từ khoảng cách xa đã giúp J-10C chiếm ưu thế trong trận chiến. Rafale dù được trang bị hệ thống tác chiến điện tử Spectra và tên lửa Meteor vẫn bị đánh bại trong cuộc đối đầu này. Điều này cho thấy sự hiệu quả của công nghệ quân sự Trung Quốc trong thực chiến. Thành công của J-10C không chỉ là chiến thắng của Pakistan mà còn là minh chứng cho sự tiến bộ vượt bậc của công nghiệp quốc phòng Trung Quốc. Sự kiện này đã thu hút sự chú ý của các nhà phân tích quân sự toàn cầu và đặt ra câu hỏi về sự thay đổi cán cân quyền lực trong khu vực. Với hiệu suất chiến đấu đã được kiểm chứng, J-10C đang trở thành lựa chọn hấp dẫn cho nhiều quốc gia đang tìm kiếm giải pháp tiêm kích hiện đại với chi phí hợp lý. Trung Quốc, với vai trò là nhà cung cấp vũ khí chính cho Pakistan, đã sử dụng cuộc xung đột này như một cơ hội để thử nghiệm và chứng minh hiệu quả của các hệ thống vũ khí mới, từ đó củng cố vị thế của mình trên thị trường vũ khí toàn cầu. Nhiều nước trên thế giới bắt đầu quan tâm đến J-10. Nhiều đồn đoán trong năm 2023-2024 cho thấy Tehran đang đàm phán không chính thức với Trung Quốc về việc mua J-10C hoặc JF-17 Block 3 nhằm thay thế các tiêm kích cũ như F-14, MiG-29 và F-4. Trong bối cảnh bị cấm vận quốc tế, Myanmar được cho là quan tâm đến J-10C như một giải pháp thay thế tiêm kích MiG-29 hiện tại. Sri Lanka, Ai Cập và Algeria cũng từng xuất hiện trong các tin đồn và báo cáo quân sự Trung Quốc là khách hàng tiềm năng trong các chiến dịch tiếp thị J-10C. Một tiêm kích hiện đại, giá phải chăng, sẵn sàng xuất khẩu và không bị ràng buộc bởi luật chơi phương Tây. Với nhiều nước đang phát triển, J-10C trông như một lựa chọn lý tưởng, nhưng thực tế có hoàn toàn như kỳ vọng. Radar AESA trên J-10C được quảng bá có khả năng ngang ngửa an gạch APG-83 trên F-16V, nhưng chưa từng được đánh giá độc lập. Động cơ WS-10B nội địa vẫn bị nghi ngờ về độ tin cậy và tuổi thọ, dù Trung Quốc khẳng định đã khắc phục vấn đề. Các tên lửa như PL-15 có tầm xa lý thuyết lớn, nhưng việc khóa mục tiêu ở tầm xa cực đại phụ thuộc hoàn toàn vào chất lượng radar và hệ thống tác chiến điện tử, điều chưa được chứng minh trong điều kiện ECM cường độ cao. Việc Trung Quốc xuất khẩu J-10C không chỉ nhằm thu lợi kinh tế, mà còn là công cụ tạo ảnh hưởng khu vực. Khi một quốc gia mua J-10, họ đang gắn kết chặt hơn với chuỗi cung ứng quân sự Trung Quốc, từ đạn dược đến bảo trì và nâng cấp. Điều này khiến nhiều nhà phân tích đặt câu hỏi liệu việc mua J-10 là lựa chọn kỹ thuật hay là cam kết chính trị. Và trong chiến tranh hiện đại, nơi thông tin, hậu cần và mạng lưới quan trọng hơn hỏa lực thuần túy, việc lựa chọn J-10 là con dao hai lưỡi. Bạn đang xem Mintech Blitz, nơi chúng tôi kể cho bạn câu chuyện của công nghệ quân sự thông qua lịch sử. Cảm ơn bạn đã xem hết video và xin hẹn gặp lại ở video tiếp theo.